Đêm khuya mình xa nhau, mất nhau rất đau. Anh bị đại sao, trái tim mù tù, trái tim mù tù. Biết không, lời anh trao cho em là mong mạnh trong đêm thành sương mai bắn tương lai cho em vào sáng mai yêu em mãi mãi. Thật ra anh đâu có ghẻ, anh còn nhìn rất là trẻ, anh còn bạn bè mà có cu tê nhìn phê như con dê. Khi lúc không cần nhanh thì anh rất nhanh, nhưng có lúc cần nhanh thì anh không nhanh. Biết bao giờ mới tương lai thành công, đường lai phía lai trong miệt mài, con đường bóng hình mãi mãi. Bây giờ ta đã thiên thành đường miên man, đứng nơm phương phía xa em ơi. Những ký ức khi nữ kéo anh đã xa rồi, một đường bươm bay anh đã lớn lên, nhiều hạnh phúc nát tan, bao nhiêu ước mơ. Cuộc đời này sẽ không như lúc trước, như phút giây ban đầu, như người yêu em hơi. Biết tương lai anh làm ở đâu, làm ở chiếc sâu, con ngón tay máy bay là đã. Tương lai ngày mai yêu em mãi mãi, anh quyết định phải thắng được điều này. Là ai là bạn trai của em? Chính là anh đúng không cưng? Anh sẽ chụp em lông lông coca cho em sụp xa. Tương lai là mất đâu, thất bại là yêu mẹ, con nợ mẹ. Mẹ ơi, con nợ mẹ. Cuộc đời này sẽ như phút giây ban đầu, tương lai làm ở đâu, con nhớ ngày mai sẽ yêu em mãi mãi trên con đường dài. Anh đã nói rất nhiều rồi, lời của anh không là gì với ai, chỉ có là lời của anh cái gì mấy người yêu anh thôi. Biết sau này gặp được em mãi mãi được không? Anh bắt cái thang lên đòi hỏi ông trời có đòi được không? Có đòi được không? Sao không? Sao ông trời nói rằng không? Biết bao giờ với có tiền hạnh phúc, bây giờ hạnh phúc không có dễ như nói đâu. Anh vẫn đẹp trai, anh vẫn còn trẻ như ngày mai, tương lai nằm trong cái ngón tay của anh. Chào mọi người đã tới, xin kính chào quý vị, hãy giơ tay lên và gật đầu. Em ơi, em biết anh đã từng yêu một người, như là yêu một người đấy, như là yêu 10 người. Sao yêu em như là yêu em 10 đứa, một phút giây ban đầu. Anh đã trở về, em ơi,